Kịch Trung Review kính chào quý vị. Đây là người tốt, dìu bà cụ qua đường, nên thưởng cho hắn chút ngân lượng. Kẻ này bắt nạt động vật nhỏ, là một tên đại xấu xa, phạt hắn hao tài tốn của. Hôm nay thật là an nhàn. Dân bảo Dân bảo Di sư mới ra ngoài có một lát, sao con lại đem cuốn sổ công đức này sửa thành mớ hỗn độn thế kia? Con đâu có sửa bậy. Con đang thưởng thiện phạt ác mà. Người kia là người tốt, thế còn đây cũng là người tốt. Con có biết chỉ một nét gạch nhẹ của con ở trốn nhân gian là khiến người ta khuynh ra bại sản không? Nhìn mặt hắn đâu giống người tốt. Hồ đồ. Tiền tài lưu chuyển ở nhân gian, tự có nhân quả định số. Đại khí giận đâu thể để con tùy tiện can thiệp theo sở thích. Ta dạy con mãi mà không sửa. Tâm tính thế này sao có thể cai quản tài bộ? Nhưng sư phụ, chúng ta chẳng phải là thần tài sao? Không phải nên để người tốt giàu có, kẻ xấu gặp xui xẻo hay sao? Phải trái đúng sai, đâu có đơn giản như vậy. Xem ra con cần phải nhập thế lịch kiếp mới hiểu được sức nặng của nhân quả, sự phức tạp của lòng người. Phạt con xuống hạ giới tích lũy công đức, tận tâm phò tá một người mang trên mình đại khí giận, giúp người đó thành danh. Ngày công thành danh toại mới được phép quay lại thiên giới. Sư phụ, con còn chưa ăn đủ bàn đào mà. Mấy cái vỏ sắt to đùng ở nhân gian chạy nhanh thật đấy. Ông chủ ơi, làm ơn làm phước thương tôi với. Cút đi. Đồ ăn mày hôi hám mà còn lôi kéo tao, không muốn sống à? Ông trời có mắt mà. Cảm ơn ông trời. Cảm ơn ông trời. Bản tiên đúng là một vị thần tốt bụng mà. Việc thì mất rồi, tiền nhà cũng chẳng đóng nổi. Cẩn thận. Xe đâm người rồi. Hắn với bản tiên vô thân vô cố, vậy mà lại liều mình cứu giúp. Đúng là một người tốt hiếm có. Sao rồi? Hai người có bị thương ở đâu không? Bạn nhỏ chắc không sao chứ? Bản tiên không sao. Cô lái xe kiểu gì thế hả? Đâm vào người ta rồi kìa. Thật sự xin lỗi anh. Tôi có chút việc gấp nên mới lái nhanh một chút. May mà hai người không sao. Nhưng vẫn nên đến bệnh viện kiểm tra xem sao. Chi phí tôi sẽ chịu trách nhiệm. Không phải chứ? Cô thật là, tay tôi thế này, đầu gối tôi nữa. Hình như tôi không sao. Khí giận trên người hắn là màu vàng kim. Tuy rằng hiện tại rất nhạt. Lẽ nào người mà sư phụ nói người có đại khí giận chẳng lẽ chính là hắn? Là sợi tơ hồng chính duyên mà ông Nguyệt Lão đã nói sao? Bản tiên đúng là một vị thần tiên tốt bụng mà. Vừa xuống trần đã xe duyên tốt lành. Thật sự xin lỗi anh quá. Tôi thật sự có việc gấp. Nhưng chuyện này tôi nhất định sẽ chịu trách nhiệm. Anh cầm trước đi. Nhiều tiền thế này, sau này có vấn đề gì khác xin hãy liên lạc với tôi. Không cần đâu cô ơi. Trẻ con không sao là được rồi. Xin hãy liên lạc với tôi. Chẳng có gì to tát đâu.
Nhóc con, cháu tên là gì? Ba mẹ cháu đâu? Chú đưa cháu về nhà. Bản tiên tên là Dân Bảo, không có cha mẹ, chỉ có sư phụ thôi, không có cha mẹ. Chẳng lẽ con bé là trẻ mồ côi giống mình? Chào Dân Bảo, chú tên là Lâm Lãng. Đói chưa? Đi nào, chú đưa cháu đi ăn món ngon. Đã là ngươi chủ động muốn cúng dường cho bản tiên, thì sau này bản tiên sẽ bảo kê cho ngươi. Tuyệt quá, quyết định chọn hắn vậy. Ngày bản tiên quay lại thiên giới chỉ còn là vấn đề thời gian thôi. Cái con bé này nói chuyện cũng thú vị phết nhỉ. Kẹo này, kẹo này, kẹo này, bản tiên lấy hết. Cái tròn tròn thơm thơm này nữa, bản tiên cũng lấy. Nhiều thế này cháu ăn hết không đấy? Không được lãng phí đâu nha. Ngon quá. Vi Di à, em yên tâm, tháng sau anh nhất định sẽ gom đủ tiền sính lễ cho chúng mình. Gom không đủ sính lễ thì chia tay, không thương lượng gì hết. Anh còn muốn làm lỡ dở thanh xuân của tôi bao lâu nữa hả? Vi Vi, tình cảm bao nhiêu năm của chúng ta chẳng lẽ... Ngươi và cô ta không phải là chính duyên đâu. Trong mắt cô ta chỉ có tiền tài vật chất thôi, không có ngươi đâu. Con nít cũng biết chính duyên là gì hả? Chú nói cho cháu biết. Đợi chú gom đủ tiền sính lễ, Vi Vi nhất định sẽ hồi tâm chuyển ý. Ăn no rồi thì đi thôi. Dân Bảo, sư phụ của cháu, khi nào ông ấy đến đón cháu? Chú đưa cháu đi tìm nhé. Kia kìa, ông ấy ở trên đó đó. Sư phụ cháu cũng... Đã như vậy rồi, thì sau này cháu cứ đi theo chú trước đã. Lời thỉnh cầu của ngươi, bản tiên phê chuẩn. Gặp được bản tiên, tiểu tài thần này chính là phúc khí mà ngươi tu 8 kiếp mới có được đấy. Đi đi, về động phủ của ngươi đi. Được được được, tiểu tài thần của tôi, đi đi. Vào đi. Đây là máy tính. Đây là đồ ăn vặt, tự xem hoạt hình đi nhé. Chú có việc, đừng làm phiền chú đấy. vốn định truyền các em lại cho đời sau, nhưng giờ vì Di Di đành phải bán các em đi trước vậy. Mấy thứ đó của chú, xám xịt à, chẳng đáng giá đâu. Chỉ có cái chén nhỏ này là đáng tiền thôi. Không phải. Nhóc nhìn cái bát này xem, màu men long lanh thế này, vết mòn ở đáy này, còn cả màu xanh lam này nữa, nhìn là biết hàng thật rồi. Còn nữa, cái chén này, màu thì trôi nổi, đáy thì thô ráp, nhìn là biết hàng nhái vỉa hè, nhưng mà rõ ràng trên người nó đang tỏa kim quang mà. Thôi được rồi, mai chú ra ngoài một chuyến, xem có đổi được ít tiền không. Nhóc ở nhà tự ăn sáng đi, chú đi trước đây. Bản tiên giúp chú một lần vậy, ai bảo chú đã cúng bái bản tiên chứ. Đợi cháu với, bản tiên đi cùng chú. Ông chủ, ông xem giúp tôi với. Đây đều là bảo bối dưới đáy hòm của tôi đấy. Cậu em à, mấy thứ này đều là đồ thủ công mỹ nghệ hiện đại thôi, không đáng tiền. Không phải đâu ông chủ, ông nhìn kỹ lại xem. Đây thực sự là bảo bối gia truyền của tôi mà. Thôi được rồi, tôi thấy cậu cũng không dễ dàng gì. Thế này đi, đống đồ này tôi thu hết, cho chẳng 500 tệ. Ông chủ, tôi mua vào cũng tốn mấy nghìn rồi. Ông trả tôi có 500 thôi á. Ông chủ, ông xem thêm cái này đi.
Món này, cậu định bán thế nào? Cái chén nước này đáng tiền thật sao? Lấy 5.000. Món này là đồ thời Tống giả thời Đường. Tuy là hàng nhái, nhưng cũng là hàng nhái của tổ tông để lại. Trả cậu 50 vạn nhé. Bao nhiêu cơ? Chẳng lẽ cậu muốn 500 vạn? 500 vạn thì tôi không lấy đâu đấy. Không. Ông chủ, ông hiểu lầm ý tôi rồi. Ý tôi là bán 50 vạn thì 50 vạn. Chàng trai trẻ, đợi ta một chút. Giờ thì biết ai mới là người đúng rồi chứ. Vẫn phải dựa vào bản tiên đích thân ra tay. Dân bảo, cháu giỏi quá đi mất. Cháu đúng là phúc tinh của chú. Bản tiên lợi hại hơn phúc tinh nhiều nhé. Dân bảo, cháu quá đỉnh luôn. Mình phát tài rồi Dân bảo ơi. Giờ chú phải đi báo cho Di Di biết ngay tin vui này mới được. Sao không nghe máy nhỉ? Chú đến công ty tìm cô ấy. Chú thật sự muốn đi tìm cô ta sao? Đương nhiên rồi. Chú sẽ không muốn nhìn thấy cô ta lúc này đâu. Sao lại không chứ? Sao chú lại không muốn gặp Di Di được? Giờ chú đi tìm cô ấy đây. Cái tên người phàm này đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ mà. Di Vi mà biết chú gom đủ tiền sính lễ chắc chắn sẽ vui lắm cho xem. Chắc là đang bận rồi. Gọi lại xem sao. Lâm Lãng, đừng gọi nữa. Chú không tìm thấy cô ta đâu. Được rồi, bản tiên tính ra rồi. Cô ta đang ở khách sạn phía đông thành phố. Lát nữa ngươi đừng có đau lòng quá nhé. Anh yêu, nhẫn kim cương anh tặng em đẹp quá đi. Em thích lắm luôn. Thấy chưa? Bản tiên đã bảo mà, ngươi sẽ đau lòng thôi. Lại gọi đến nữa. Em đang ở đâu? Em đang tăng ca ở công ty nè, bận lắm luôn. Tăng ca ở công ty sao? Vậy người bên cạnh em, cái gã đàn ông già kia là ai? Lâm Lãng, sao anh lại ở đây? Liễu Di Vi, em nói cho anh biết, gã đàn ông già bên cạnh em là thằng nào? Anh còn mặt mũi mà hỏi tôi à? Tôi đi theo anh chẳng có cái gì trong tay cả. Là anh đã làm tôi lỡ dở bao nhiêu năm thanh xuân như vậy. Liễu Di Vi, em có ý gì hả? Ý của tôi là tôi muốn sống một cuộc sống sung sướng. Liễu Di Vi, em làm vậy mà coi được sao? Tôi có gì mà không coi được với anh chứ? Lâm Lãng, tôi nói cho anh biết, chúng ta hoàn toàn kết thúc rồi. Bây giờ Lưu Tổng mới là bạn trai của tôi. Sao hả? Không lo nổi tiền sính lễ cho Di Di, còn muốn bám giết lấy người ta à? Cái lão già này, làm kẻ thứ ba mà còn ngông cuồng thế hả? Tin tôi xử lý ông không? Cỡ cậu á? Không tin thì cứ nhào vô thử xem. Tôi nể mặt ông quá rồi đấy. Thật là vô lý hết sức, dám cả gan bắt nạt người do bản tiên bảo kê hả? Chuyện gì thế này? Thời gian trôi chậm lại rồi. Mình cảm giác sung sức quá đi mất. Ban nãy là tôi nhường ông thôi, chứ thực ra mình tôi chấp ba người như ông. Nói láo. Thế sao hả? Nếm thử thiết xa trưởng thấy đã đời chưa? Cú đá này tôi trả lại cho ông. Này, anh Lâm Lãng, anh dám đánh Lưu Tổng sao? Anh tiêu đời rồi. Liễu Di Vi, tôi nói cho cô biết, sông có khúc, người có lúc, đừng khinh thiếu niên nghèo. Hôm nay cô ngó lơ tôi, ngày mai đến lượt cô đó. Tạm biệt. Anh. Này anh.
Anh yêu, anh không sao chứ? Đau quá. Thế nào, vừa rồi chú ngầu không? Có thêm 3 tên cỡ hắn chú cũng chẳng ngán đâu. Rốt cuộc là sao nhỉ? Cơ mà lúc nãy sướng tay thật đấy. Đi thôi, chúng ta có tiền rồi. Đi ăn gì ngon ngon tự thưởng cho bản thân nào. Kiếm được tiền cũng là nhờ con Vân Bảo cả. Với lại, con bé tí hon thế kia thì ăn được bao nhiêu chứ? Kệ đi, đi nào Vân Bảo. Hôm nay Vân Bảo lập công lớn. Muốn ăn gì nào, cứ gọi thoải mái. Chú đi vệ sinh chút đã nhé. Cũng chỉ là phụ nữ thôi mà. Có gì to tát đâu. Lâm Lãng, phấn chấn lên nào. Ngon tuyệt cú mèo. Chỗ này là cháu gọi hết đấy à? Đương nhiên rồi, bản tiên đói bụng mà. Tiểu tổ tông ơi, cháu muốn ăn gì thì bảo chú chứ. Chú ra chợ mua về nấu cho cháu ăn. Gọi cả đầy bàn thế này, chú. Thế này thì đau dí quá. Thưa anh, hóa đơn của anh hết 3 vạn tệ ạ. Bao nhiêu cơ? Dân thưa anh, đây là hóa đơn ạ. Anh có thể kiểm tra lại. Lẩm bẩm nhiều quá đấy. Chẳng phải là đang thiếu tiền sao? Chuyện kiếm tiền cứ để bản tiên lo. Nhóc tưởng kiếm tiền dễ thế à? Trên đời làm gì có nhiều món hời mà vớ bở thế. Kiếm tạm 500.000 tệ đi. Bao nhiêu cơ? Cháu biết thẩm định cổ vật thật à? Hỏi thừa, với bản tiên thì dễ như ăn kẹo. Được thôi, thế thì nhóc rơi đi. Mai tôi dẫn nhóc đi một chỗ. Sau này chúng ta ăn sung mặc sướng hay là cạp đất là trông cậy cả vào nhóc. Yên tâm đi, Mai đảm bảo chú kiếm tiền vào như nước. Dân Bảo, xem cái này đi, màu sắc sáng chưa kìa, nét vẽ tinh xảo thật. Nhìn là biết đồ Thanh Tam Đại rồi. Đồ tốt đấy, đồ giả đấy. Không thể nào, nhìn cái chuyện dưới đáy này, Đại Thanh Càng Long niên chế rõ nét thế này cơ mà. Thế chú mua đi. Chú xem thêm đã. Xem thêm chút đã. Cứ từ từ. Cái kia mới đáng tiền kìa. Cái này á, dĩ xét thế này, khác gì đống sắt dụng đâu. Chẳng có lấy một hoa văn ra hồn. Chú có mua không? Không mua là cháu đi đấy. Mua. Tin nhóc một lần vậy. Cái này nữa. Cái này 50 tệ thôi. Mua về cho trẻ con làm ống cắm bút. Còn cái này 30 tệ. 30 tệ tôi lấy mang về cho mèo ăn cơm. Lấy cả cái này nữa. Gom chung vào đi. Lấy cái này. Cái này nữa. Mấy món này nhìn là biết đồ giả rồi. 30 tệ, 20 thôi, 15 tệ. Đi thôi. Cậu em, lại đến à? Lần này nhớ được món gì ngon không? Đây là gốm nhữ men thiên thanh. Đây chính là gốm nhữ men thiên thanh. Chu lão bản, đưa tôi xem nào. Thẩm lão, ngài mau thẩm định giúp. Giống quá, tôi không dám tin vào mắt mình nữa. Tạo hình giản lược, lớp men đầy đặn. Đây là thẩm mỹ điển hình của người thời Tống. Chu lão bản thấy sao? Dáng khí này, nước men này, tất cả đặc điểm.
Đây là lò tuyên đức thời Minh. Cái này, bức sơn thủy này, chẳng lẽ là bút tích thật của Thạch Đào? Người anh em, đống này tôi thầu hết. Cậu cứ ra giá đi. Ông chủ, chỗ người quen cả mà. Ông cứ phán một con số đi. Tôi tin ông. Người anh em sợi lợi quá. Giá chọn gói nhé. 8 triệu tệ. Thấy sao? 9 triệu đi. Được. Chốt đơn. Người anh em sau này có hàng ngon nhớ tìm tôi đấy nhé. Tôi đi làm thủ tục chuyển tiền ngay đây. Tiểu huynh đệ, không đơn giản chút nào. Có tiện cho tôi hỏi, mấy món này cậu sưu tầm từ đâu vậy? Toàn là đồ cháu lượm lặt ngoài chợ trời thôi. Tất cả chỗ này sao? Không tầm thường. Quả thực không tầm thường chút nào. Tiểu huynh đệ, gặp nhau Âu cũng là cái duyên. Nào, ngồi xuống đây. Chúng ta đàm đạo chút. Ngồi đi. Lão già này họ Thẩm, là người của Hiệp hội sưu tầm cổ vật Giang Thành này. Chuyện là thế này. Tối mai tôi có tổ chức một buổi đấu giá, đang thiếu một cao thủ thẩm định. Tiểu huynh đệ, liệu có thể nể mặt đi cùng tôi một chuyến được không? Về phần thù lao, cậu cứ việc ra giá. Tôi tuyệt đối không kỳ kèo. Lão tiên sinh, cháu chỉ là ăn may thôi. Ông bảo cháu đi thẩm định thì cháu không dám nhận đâu ạ. 30 nhé. 30 ạ. Hơi cao nhỉ? Thế này đi, tôi trả cậu 20. 20 vạn ạ. Cũng được đấy chứ. Cháu đồng ý. Tốt. Vậy chốt thế nhé. Cứ theo giá chốt búa cuối cùng của vật phẩm đấu giá thành công, tôi sẽ trích 20% cho cậu làm tiền hoa hồng. 20% giá trị vật phẩm đấy. Thế thì là bao nhiêu tiền cơ chứ? Đây là danh thiếp của tôi. Này, hoàn hồn lại đi. Mới có 9 triệu tệ thôi mà. Đi theo bản tiên thì đây mới chỉ là vạch xuất phát thôi. Đây là xét tiền mặt của cậu. Cậu kiểm tra lại đi. Người anh em, khoan đã. Thẩm lão là Thái Sơn bắt đầu trong cái nghề này đấy. Ông ấy quan hệ rộng tiếng nói rất có trọng lượng. Được ông ấy mời là phúc phần của cậu. Nhưng mà buổi đấu giá ngày mai không đơn giản đâu đấy. Xin chào, vui lòng xuất trình thư mời. Mời đi lối này. Vui lòng xuất trình thư mời. Lâm Lãng, đúng là oan ra ngõ hẹp mà. Tôi đang định tìm anh tính sổ vụ lần trước đây. Anh mà cũng dám đến trốn này sao? Nhóc con, quỳ xuống dập đầu tạ lỗi với tôi mau. Biết đâu tôi sẽ từ bi hỷ xả mà tha cho cậu. Tôi ở đâu thì liên quan quái gì đến các người. Cần ông tha chắc. Lâm Lãng, đừng có mà rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Sao hả? Tin là tôi cho người tẩn ông một trận nữa không? Cậu, lần trước là tôi nhường cậu thôi. Tôi cần ông nhường chắc. Xem ra tôi chưa làm ông tỉnh ngộ nhỉ. Cậu làm loạn lên thế này, quản lý mà biết thì tôi xong rồi. Mấy vị, bớt nóng. Bớt nóng. Ở đây là nơi cao cấp. Mấy vị có thư mời không? Bọn tôi đương nhiên là có rồi. Nhưng mà anh nhìn bộ dạng bọn họ giống người có thư mời không hả? Chắc không phải là đến để ăn trực uống chùa đấy chứ. Mấy kẻ khố rách áo ôm này đến cái thư mời tròn méo ra sao? Chắc còn chưa thấy bao giờ đâu. Tôi là Thẩm Tự Sơn, không cần thư mời. Anh có nghe thấy lão già đó nói gì không? Này lão già, ông tưởng ông là chủ tịch thật đấy à? Nói khoác mà không biết ngượng mồm. Cái thời buổi này ấy à, đúng là loại người nào cũng có. Thật được mở mang tầm mắt. Xin lỗi tiên sinh, ở đây không có thư mời thì không được vào. Xin đừng làm khó tôi, nếu không tôi buộc phải mời các vị ra ngoài. Thẩm tiểu thư, mời đi lối này. Thẩm chủ tịch đã đến chưa? Dạ rồi, tôi đến tìm cha tôi.
Cha đợi lâu chưa ạ? Cha, Chi Ý, cha đợi lâu chưa? Không lâu, cha và cậu ấy cũng vừa mới tới. Đây chẳng lẽ là Thẩm chủ tịch sao? Trời đất ơi, cậu đang làm cái trò gì vậy? Họ không có thư mời. Đây là Thẩm tổng và Thẩm chủ tịch đấy. Cần thư mời cái nỗi gì? Mau xin lỗi ngay. Xin lỗi? Thành thật xin lỗi ạ? Toan rồi, lần này xong đời rồi. Cha, người phụ nữ này lai lịch thế nào vậy? Anh không biết, chưa nghe danh bao giờ. Biết đâu lại là bồ nhí của ông nào đấy. Hóa ra là anh. Thì ra anh chính là vị cao nhân Thẩm Định Bảo Vật mà cha tôi nhắc tới sao? Thẩm tiểu thư, chào cô. Chuyện lần trước thật ngại quá. Nhưng mà sau đó hai người không sao chứ? À, không sao cả. Oa, là dì xinh đẹp kìa. Đúng là oan ra ngõ hẹp mà. Lâm Lãng, anh cũng giỏi thật đấy. Vừa mới bị em đá xong, đã dắt theo một cục nợ nhỏ mà đã vội bám giấy phú bà rồi. Vi, em nghĩ chuyện đó có thể xảy ra sao? Người ta mà thèm để mắt đến một thằng khố rách áo ôm á. Cũng đúng. Vị tiểu thư này, cô phải mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ nhé. Hắn ta ấy à, chỉ là một kẻ nghèo rớt mồng tơi thôi. Cái gì xấu xa này, miệng mồm thối quá đi. Để em nói cho mà nghe nè, có mấy người da mặt dày thật đấy. Bản thân đã nghèo kiết xác rồi mà cứ thích ra vẻ. Mấy người làm cái vẻ mặt gì đấy hả? Em ăn trúng cái gì thế? Sao mà thối thế hả? Tránh xa tôi ra một chút. Quản lý Lý, nếu mọi người đã đến đông đủ rồi, chúng ta vào trong thôi. Dân, Thẩm tiểu thư, Thẩm chủ tịch, Lâm tiên sinh, mời vào trong. Mời vào trong. Kính thưa các vị khách quý, buổi đấu giá của chúng ta xin phép được bắt đầu. Vật phẩm đấu giá đầu tiên, đồ sứ. 50 vạn, 80 vạn. Thành dao, vật phẩm thứ hai, 20 vạn, 50 vạn. Thành dao, Chi Ý, từ bao giờ mà lại đi giao du với cái tên khố rách áo ôm này thế? Lại còn nói cười vui vẻ với hắn nữa chứ. Vật phẩm tiếp theo, dây chuyền ngọc phỉ Thúy Đế Dương Lục tự nhiên, giá khởi điểm 20 vạn, 30 vạn, 40 vạn, 50 vạn. Độ giá cao quá rồi, không đáng đâu. Thành dao. Chỉ cần bảo bối thích. Đừng nói là 60 vạn, 600 vạn anh cũng chiều. Ôi chào, anh yêu à, anh tốt với em quá đi. Em yêu anh quá mất rồi. Được rồi, về nhà đánh răng sạch sẽ rồi hẳn hôn nhau nhé. Xem ra Lưu tổng đã tìm được chỗ dựa mới rồi nhỉ. Hắn ta đang nhắm vào chúng ta đấy. Chỉ là hạng hề nhảy nhót thôi. Cứ tỉnh quan kỳ biến đi. Bọn họ muốn ném tiền qua cửa sổ thì cứ để họ làm. Chúng ta cứ ngồi xem kịch hay. Vật phẩm tiếp theo, ống bút gỗ xưa khảm bách bảo thời Minh. Giá khởi điểm 100 vạn, 110 vạn, 160 vạn lần thứ nhất, 160 vạn lần thứ hai, 160 vạn lần thứ ba. Thành giao. Hắn ta ghim chúng ta thật rồi. Rõ ràng là cố tình phá giá mà. Thật kinh tởm. Thưa quý vị, vật phẩm chúng tôi sắp giới thiệu tiếp theo đây là một chân phẩm cực kỳ đặc biệt. Cây ngọc như ý khảm vàng này, nét chạm khắc vừa mang phong thái Hán Đường, lại đượm chút dư vị Tống Nguyên. Niên đại cụ thể tuy khó xác định, nhưng chắc chắn là cổ vật ngàn năm. Giá khởi điểm 5 triệu. 5 triệu cho cái thứ không rõ niên đại á. Mất trí rồi sao? Giá này ai mà dám rước về chứ. Đúng là coi người ta như gà mờ để chăn dắt mà. Lâm Lãng, là nó, chính là nó. Mau giúp bản tiên lấy nó về đi. Cái gì cơ? Nhanh lên, đây là bảo vật vô giá đấy. Món bảo bối đó, linh khí tỏa ra dễ chịu quá đi. Nó có thể giúp bản tiên khôi phục thần lực đã mất. Là nó, chính là nó. Mau giúp bản tiên lấy nó về. Cô Thẩm, thứ này là bảo vật vô giá.
10 triệu. Tăng gấp đôi luôn kìa. Cô ta mất trí rồi sao? Anh yêu à, theo em thấy ấy mà, đây chỉ là chiêu trò lừa gạt thôi. Im lặng nào. Quả nhiên là kẻ bám giấy đàn bà, dám lừa gạt Chi Ý. Mua cho cô ấy món đồ đắt tiền thế này, mơ đi. $15 triệu, 20 triệu, 30 triệu, 40 triệu. $50 triệu. Quý ông số 9, giá 50 triệu. $50 triệu lần đó. Hai người này bị sao vậy? Cái thứ đồng nát này mà đáng giá 50 triệu sao? Sao thế? Thẩm tiểu thư, gia sản nhà họ Thẩm các người cạn kiệt rồi à? Mua, bao nhiêu tiền cũng phải mua, nhưng đã lên tới 50 triệu rồi. Mua được thứ này, bản tiên sẽ cho chú nhận lại 1 tỷ, thậm chí 10 tỷ tài vận. Cô Thẩm, bất kể giá nào cô nhóc tuyệt đối sẽ không để cô chịu thiệt đâu. Tôi tin vào mắt nhìn của anh Lâm. Bất kể bao nhiêu tiền cũng theo. 60 triệu. Muốn đọ tiền với tôi sao? Để xem cô còn gồng được bao lâu. 70 triệu. Quý ông số 9, giá 70 triệu. Sao nào? Đếm ngược được chưa? Không có tiền thì đừng có học đòi làm đại ra. Đúng đấy. Cơm chùa ấy mà, đâu có dễ nuốt thế đâu. Phải không? Cô ngậm miệng lại cho tôi. Thối không ngửi nổi. 70 triệu lần thứ nhất. Còn ai trả giá cao hơn không? Lâm Lãng, chú mau lên đi. Đúng là đại bảo bối thật rồi. Có thể giúp chúng ta kiếm thật nhiều vàng đó. Đứa trẻ này đang nói lảm nhảm cái gì thế? Đại bảo bối gì chứ? 70 triệu lần thứ hai. Dì xinh đẹp ơi, cái bảo bối đó thật sự rất quan trọng. Nó có thể, nhưng rõ ràng trên người nó đang tỏa kim quang mà. Cái thứ này anh định ra giá thế nào? Anh định ra giá thế nào? Cậu nghĩ cầm cái này mà đáng tiền sao? $70 triệu. Lần thứ ba. 100 triệu. 100 triệu. Thẩm Chi Ý, cô mất trí rồi sao? 100 triệu lần thứ ba. Thành giao. Mất trí rồi. Đúng là mất trí thật rồi. Thẩm đại tiểu thư đây là bị cho uống bùa mê thuốc lú gì rồi. 100 triệu mua một món đồ chơi không rõ niên đại. Tôi thấy ngày mai cổ phiếu Thẩm ra sẽ rất sàn cho xem. Thẩm Chi Ý, cô thà vì tên phế vật này mà vung tay ném 100 triệu qua cửa sổ, cũng không chịu nhìn tôi lấy một lần sao? Được, rất tốt. Một 100 triệu. Thẩm tiểu thư, chẳng lẽ cô vì người đàn ông này mà mụ mị đầu óc rồi hả? Anh yêu à, đừng nói vậy chứ. Người ta bỏ ra 100 triệu để mua vui thôi mà. Người ta thích thế đấy. Thẩm đại tiểu thư đúng là nhà giàu nứt đố đổ vách. 100 triệu chỉ để mua cái thứ đồ chơi này. Chào anh, hòn đá này bán thế nào? Đây là vật trang trí của chúng tôi. Nếu quý khách thích chúng tôi có thể tặng miễn phí. Cô chắc chứ? Dân thưa ngài. Nào, nói lại lần nữa xem. Thưa ngài, ngài có thể miễn phí mang hòn đá cuội này đi. Được rồi. Đi mót đồ chùa mà chỉ mót được một hòn đá thôi sao? Thẩm ra các người lại xa cơ lỡ giận đến mức này rồi à? Mất mặt quá đi mất. Lại còn đi xin người ta một hòn đá. Chi Ý, thế này mà cô cũng không quản sao?
Đại bảo bối của ta, tốn cả 100 triệu, chỉ để cho đứa trẻ này một món quà thôi sao? Phí phạm của trời quá. Bản tiên sẽ cho đám phàm nhân các ngươi được mở rộng tầm mắt. Đây là ảo thuật gì vậy? Điểm thạch thành kim, hóa đá thành vàng. Trời ơi, tôi đang nhìn thấy cái gì thế này? Ảo giác, chắc chắn là ảo giác rồi. Chuyện này phản khoa học quá. Này Lâm Lãng, cho chú chơi nè. Vàng, thật, là vàng thật kìa. Biết thế chú đã lấy cục đá cuội to hơn rồi. Đồ lừa gạt, đây chỉ là trò che mắt cao cấp thôi. Mọi người đừng để bọn họ lừa. Chuyện này tà môn quá, chắc chắn là đồ giả. Chính là cái tên này và nhóc con đó đã hùa nhau gài bẫy, khiến Thẩm tiểu thư phải tốn cả 100 triệu. Người nói bậy, bản tiên không phải kẻ lừa đảo. Để ta biến thêm cái nữa cho người sáng mắt ra. Ấy ấy, tiểu tổ tông ơi, không được biến nữa đâu. Con bé đó thật sự biến đá cuội thành vàng dòng rồi. Được rồi, có phải vàng hay không không quan trọng. Quan trọng là cây gậy ngọc như ý này đã thuộc về nhà họ Thẩm chúng tôi rồi. Thưa quý vị, chi bằng hãy để tâm đến những vật phẩm đấu giá tiếp theo. Kính thưa các vị khách quý, buổi đấu giá xin được tiếp tục. Tác phẩm tiếp theo đây là một chiếc bình gốm sứ Thanh Hoa thời Minh. Giá khởi điểm là 20 triệu, 30 triệu, 40 triệu, 50 triệu, 70 triệu. Lại nữa rồi, nhà họ Thẩm lại găng với Lưu tổng rồi. Hay là bỏ đi anh? 80 triệu. Thành giao, quý ông số 9. Lưu tổng thật chịu chơi. Mời ngài. Kẻ khờ to xác. 80 triệu lận đó. Tôi làm gì có nhiều tiền mặt thế chứ? Cao thiếu sẽ không quỵt nợ đâu nhỉ? Vật phẩm tiếp theo là bức U Thú Sơn Cư Đồ khuyết danh thời Tống. Tuy bức họa này không có lạc khoản, nhưng đã được nhiều danh gia thẩm định, xác nhận đúng là tranh thời Tống. Giá khởi điểm 30 triệu. Lâm Lãng, bức tranh này lạ lắm. Bản tiên chưa từng thấy bức tranh nào như thế này. Chẳng lẽ tranh là bán chân bán giả? Xem ra lần này các người cũng không chắc chắn. Hay là lại muốn giở trò cũ dụ tôi cắn câu? Tôi cứ án binh bất động xem sao. $50 triệu, 70 triệu. Chẳng lẽ bức tranh này thực sự có huyền cơ gì mà tôi chưa nhìn ra? $80 triệu, 90 triệu. Quả nhiên bức tranh này có vấn đề. Biết đâu còn là món hời lớn hơn cả cây gậy ngọc như ý kia. 100 triệu. Chẳng phải chỉ là 100 triệu thôi sao? Tôi theo. 100 triệu, thành giao. Cao tổng thật tin tưởng. Chúc mừng nhé. Khoan đã. Các người gài bẫy chúng tôi phải không? Cao tổng, lời không thể nói như vậy. Nếu ngài đã có thành ý như vậy, thì chúng tôi đành phải ngậm ngùi nhường lại thôi. Lâm Lãng, người của tên xấu xa kia trông giống hệt con gấu bông cà tím mà ngươi mua cho bản tiên, vừa tím vừa đen thui. Kính thưa các vị khách quý, vật phẩm đấu giá tiếp theo là một tài sản thực tế vô cùng giá trị. Mỏ đa kim loại núi Thúy Bình.
bao gồm quyền thăm dò và quyền khai thác. Thăm dò sơ bộ cho thấy chủ yếu là quặng đồng, đồng thời không loại trừ khả năng có đi kèm vàng, bạc và các kim loại quý khác. Thời hạn quyền thăm dò là 20 năm, giá khởi điểm 80 triệu. Không loại trừ có mỏ vàng sao? Nghe mông lung quá. 10 mỏ thì 9 mỏ rưỡi là đồng. Còn nửa mỏ kia, khả năng cao là bạc thôi. 100 triệu, 130 triệu. Cha, Lâm tiên sinh, cái mỏ này chúng ta nhất định phải tranh lấy. Lý do là gì? Vật phẩm này chính là mục đích chuyến đi này của con. Ngành sản xuất chính xác trực thuộc Thẩm thị chúng ta, sở hữu nguồn khoáng sản riêng mới là kế sách lâu dài, nếu không sẽ mãi bị người khác kìm kẹp. Vậy cứ làm theo phán đoán của con đi. Lấy nó về đây. $200 triệu. Bọn họ đối với cái mỏ hẻo lánh này cũng có hứng thú sao? 250 triệu. 300 triệu. Cao Thiếu, Viện Nghiên cứu Thẩm thị luôn đầu tư vào lĩnh vực triết xuất kim loại, nhưng về tiến triển mang tính đột phá, chúng ta chưa nghe ngóng được tin tức gì cả. Rủi ro vẫn còn rất lớn. 400 triệu. Sao vậy? Mức giá này đã vượt quá ngân sách của hội đồng quản trị rồi. Nếu tiếp tục theo, dì xinh đẹp, dì cứ yên tâm, có bản tiên ở đây, tuyệt đối không để dì chịu thiệt đâu. Chẳng lẽ Vân Bảo thực sự có thể điểm thạch thành kim? Kệ đi, dù sao mình cũng từng tận mắt chứng kiến rồi. 500 triệu. 600 triệu, 700 triệu. Kiên quyết như vậy, xem ra là muốn lấy thật rồi. Chi ý, vì một mỏ khoáng sản chưa rõ giá trị mà đánh đổi dòng tiền lớn như vậy của Thẩm thị, có đáng không? Đối mặt với hội đồng quản trị khó ăn nói lắm đấy. Tôi sẽ không làm khó cô nữa. 900 triệu. Tập đoàn Thẩm thị này chuyển sang nghề khai khoáng từ bao giờ thế? Chẳng lẽ có người thực sự tưởng rằng bản thân có thể biến đồng thành vàng sao? Thối quá đi mất. Mày. Một tỷ. 1 tỷ. 1 tỷ. Thật không thể tin nổi. Thẩm tiểu thư, cô có tin nội bộ gì không đấy? Chắc không đâu. Nếu có tin tức gì thì cần gì phải mang ra đấu giá nữa. Thẩm thị chịu chơi thật đấy. Với quyết định này của cô, tôi chỉ biết chống mắt lên mà xem thôi. 1 tỷ lần thứ nhất, 1 tỷ lần thứ hai, 1 tỷ lần thứ ba. Thành giao. Chúc mừng Thẩm tiểu thư. Ái trà trà, bỏ ra cả tỷ bạc để mua một cái núi đá chọc. Cô cứ đợi mà phá sản đi. Dám đối đầu với Cao thiếu gia của chúng tôi, đúng là to gan lớn mật. 1 tỷ mua cái động không đáy. Đúng là có tầm nhìn thật đấy. Ồ, Thẩm bá bá, bác thấy sao về vụ này? Việc này không cần Cao tổng phải bận tâm. Hãy tin vào bản thân. Chi ý à? Quyết định đã đưa ra rồi, đừng nản lòng, cứ dốc toàn lực làm cho tốt là được. Cha tin con. Mấy tên xấu xa này miệng mồm thối quá đi. Eo ôi, thối quá đi mất. Anh có ngửi thấy mùi gì không? Trời đất ơi, mùi thối ở đâu bay ra thế này? Hình như là... Mấy món này là chuẩn bị cho bản tiên hết sao? Vậy bản tiên không khách sáo đâu nha. Đừng khách sáo, Dân Bảo, ăn nhiều vào nhé. Vân Bảo ăn từ từ thôi kẻo nghẹn. Nào.
Lâm Lãng, lần này ấy à, đa tạ cậu và Vân Bảo nhiều lắm. Theo như thỏa thuận, dù đấu giá lần này tiền hoa hồng cậu xứng đáng được nhận, đều nằm trong này cả. Thẩm lão ra, cái này nhiều quá ạ. Đây là phần cậu đáng được hưởng mà. Nếu không có cậu, Thẩm ra chúng tôi sao có thể tự tin chốt hạ tại buổi đấu giá như vậy được. Cậu đã chứng minh được năng lực của mình rồi. Lâm Lãng, anh cứ nhận lấy đi. Cho nên tôi muốn chính thức mời cậu gia nhập tập đoàn Thẩm Thị, đảm nhận vị trí cố vấn phát triển đặc biệt, báo cáo trực tiếp cho chi ý, chịu trách nhiệm chính về việc thẩm định rủi ro cho các dự án đầu tư trọng điểm của tập đoàn, lương thưởng và đãi ngộ rất hậu hĩnh. Cậu thấy thế nào? Đây đúng là cơ hội ngàn vàng, chỉ có tiền thôi thì chưa đủ, mình còn cần một thân phận, cần một bệ phóng vững chắc. Thẩm lão, Thẩm tiểu thư, cảm ơn hai người đã tin tưởng tôi. Vị trí này, tôi xin nhận, tôi nhất định sẽ dốc hết sức mình không phụ sự kỳ vọng của mọi người. Tốt lắm. Chào mừng gia nhập Thẩm Thị. Từ nay chúng ta là người một nhà rồi. Cạn ly, ăn mừng Lâm Lãng tìm được công việc mới nào. Sau này có thể mua cho Vân Bảo thêm nhiều món ngon nữa rồi. Được, nào, cạn ly. Thẩm tổng, hội đồng quản trị đã biết tin rồi. Dương董và mọi người yêu cầu tổ chức họp khẩn ngay lập tức. Ngoài ra, Cao tổng Cao Minh đã đến nhất quyết đòi gặp chị. Tôi biết rồi. Cho anh ta vào đi. Cô ra ngoài trước đi. Chào nhé. Cao tổng không mời mà đến. Có việc gì không? Không có gì. Chỉ là qua đây thăm em thôi. Chi ý à? Mấy ngày không gặp, sao sắc mặt em kém thế kia? Không gặp chuyện gì rắc rối chứ? Không phiền Cao tổng phải bận tâm. Dự án của Thẩm Thị chúng tôi, tự tôi có cách giải quyết. Em cứ yên tâm, hôm nay tôi đến không phải để cười nhạo em, mà là để giúp em. Hai nhà chúng ta liên hôn. Chỉ cần em đồng ý gả cho tôi, đội ngũ luyện kim hàng đầu tôi sẽ lập tức điều phối cho em. Không chỉ vậy, tôi sẽ còn rót vốn vào Thẩm ra, trực tiếp 2 tỷ tệ giúp em bịt miệng tất cả mọi người. Thấy sao hả Chi ý? Đây là lựa chọn duy nhất của em lúc này rồi. Tuyệt đối không thể nào. Cô, Thẩm tổng, chuyện về mỏ khoáng sản Thúy Bình Sơn, cháu bắt buộc phải cho hội đồng quản trị, cho toàn thể cổ đông một lời giải thích rõ ràng. Nếu không, cô hãy lập tức từ chức để nhận lỗi và chịu trách nhiệm cho những tổn thất đã gây ra. Vương thúc, Thẩm Chi ý tuổi trẻ háo thắng, lần này ngã đau một cú nhớ đời rồi. Đây chính là lúc các bậc nguyên lão như chú phải đứng ra chủ trì đại cục đấy ạ, phải không? Hơn nữa, Cao ra chúng cháu vẫn luôn ủng hộ chú mà. Vương Đổng, việc gì mà phải vội vàng thế? Cậu là cái thá gì? Ở đây đến lượt cậu lên tiếng sao? Tôi là cố vấn đặc biệt của tập đoàn về chuyện mỏ Thúy Bình Sơn. Tôi có cách nhìn khác. Cách nhìn khác? Cậu lại còn dắt theo một đứa nhóc danh. Cho tôi thời gian 3 ngày, trong vòng 3 ngày. Nếu tôi không thể chứng minh giá trị khổng lồ của mỏ Thúy Bình Sơn, Thẩm tổng sẽ tự nguyện từ chức tổng giám đốc. Còn tôi sẽ gánh chịu mọi trách nhiệm. Còn nếu tôi thành công, Cao tổng, người của cô từ nay không được can thiệp vào công việc của tập đoàn Thẩm Thị nữa. Đồng thời phải công khai thừa nhận mắt nhìn của bản thân không xứng với danh vị Thẩm tổng. Rừng 3 ngày để chứng minh giá trị của một mỏ hoang. Cần 3. Được. Cho các người 3 ngày. Tôi chóng mắt lên xem các người kết thúc thế nào. Chúng tôi sẽ đợi cô 3 ngày. Đến lúc đó nếu không có kết quả, đừng trách chúng tôi làm việc theo quy định. Thẩm Chi ý,
Tôi sẽ đợi đến ngày cô cùng đường tuyệt lộ, khóc lóc quay về cầu xin tôi. Tôi sẽ đợi đến ngày cô cùng đường tuyệt lộ, khóc lóc quay về cầu xin tôi. Lâm Lãng, thời hạn 3 ngày, chúng ta phải giải quyết thế nào đây? Dì Chi Ý đừng lo, cứ giao cho Dân Bảo. Được, dì tin tưởng Dân Bảo. Có điều nha, bản tiên có một yêu cầu nho nhỏ. Đã là ngày thứ 3, rồi sao mỏ khoáng sản vẫn chưa có tin tức gì tốt vậy? Dân Bảo chẳng lẽ mãi chơi, quên mất việc chính rồi sao? Này, anh kia, lại đây, ông chủ có việc gì ạ? Tôi hỏi anh, mấy thứ đào được ở đây là cái thứ gì vậy? Chỉ là mấy quặng đồng nát thôi ạ. Toàn là rác thôi. Nghe thấy chưa? Thẩm Chi Ý, Lâm Lãng, đến lúc thực hiện lời hứa rồi. Vương Đổng, đừng vội chứ. Đừng vội. Lâm Lãng đúng là một kẻ lừa gạt từ đầu đến chân. 3 ngày đã hết. Thế nào rồi Chi Ý? Kho báu ở núi Thúy Bình này đào vẫn thuận lợi chứ? Thế nào rồi Chi Ý? Kho báu ở núi Thúy Bình này đào vẫn thuận lợi chứ? Ái trà Cao Thiếu, cậu hỏi thế chẳng phải là biết rồi còn hỏi sao? Vừa nãy bác công nhân đã nói rồi, toàn là đồng nát thôi. 10 tỷ tệ đấy, mua về một đống đồng nát. Theo tôi thấy thì Thẩm tổng à, đúng là mắt sáng như đuốc nha. Có những kẻ ấy mà, đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Chính xác, lần này lỗ không ít đâu nhỉ. Chi Ý, bây giờ tình hình đã quá rõ ràng rồi, có phải nên thực hiện cá cược rồi không? Tuy nhiên chỉ cần cô gật đầu điều kiện hợp tác tôi đưa ra trước đó vẫn còn hiệu lực. Cao Minh, chuyện của Thẩm thị không phiền anh phải bận tâm. Còn chuyện liên hôn lại càng là nằm mơ giữa ban ngày. Sao hả? Dám chơi mà không dám chịu à? Cô phải lập tức từ chức để nhận lỗi và gánh chịu mọi tổn thất. Vương Đổng, mọi chuyện vẫn chưa ngã ngũ đâu. Bây giờ mà đã bàn chuyện từ chức với truy cứu trách nhiệm, có phải là hơi sớm quá rồi không? Đừng có quên, cái thân già này vẫn chưa chết đâu. Ở Thẩm thị vẫn là do tôi quyết định. Tôi nói này Thẩm lão, ông định bao che cho người nhà đấy à? Đống đó chỉ là phế liệu thôi, chẳng lẽ biến thành vàng được chắc? Đúng đấy, rõ ràng dành ra đó là vụ làm ăn lỗ vốn mà. Không hổ danh là chính duyên, đã coi nhau như người một nhà rồi. Bảo bối lấp lánh ơi, mau hiện ra cho ta nào. Tôi nói này Thẩm Chi Ý, Thẩm lão, mọi người còn đợi cái gì nữa? Đang chờ đợi điều gì? Chờ kỳ tích xuất hiện sao? Mau lên, lập tức lôi vàng. Đào được vàng rồi. Cái gì? Vàng là vàng thật, đào trúng mỏ vàng rồi. Thẩm tổng, là vàng đó. Không thể nào. Chuyện này tuyệt đối không thể. Đây chắc chắn là lừa gạt, là do các người chôn sẵn từ trước, là đồ giả, là cái bẫy. Thẩm Chi Ý, cô định diễn cái trò này bao nhiêu lần nữa hả? Đúng đấy, mấy người tưởng mình là thần tiên chắc. Bảo có vàng là có vàng sao?
Là thật hay giả? Anh tự mở to mắt ra mà nhìn không phải là biết ngay sao? Chỗ này cũng có nữa. Bây giờ, còn ai dám nghi ngờ con mắt nhìn người của con gái tôi không? Còn ai dám hoài nghi phán đoán của Cố Vấn Lâm nữa không? Thẩm tổng, tập đoàn Thẩm thị giá cổ phiếu vừa mở phiên hôm nay đã tăng kịch trần ngay lập tức, giá trị vốn hóa tăng vọt trong ngày gần chục tỷ tệ. Thời gian qua cô vất vả rồi, về nghỉ ngơi một thời gian đi. Vâng. Xem ra chúng ta không cần lo lắng sau khi nghỉ việc thì tìm được việc ở đâu rồi. Cảm ơn anh. Lâm Lãng. Còn có Dân Bảo. Là chúng ta cùng nhau thắng. Mỏ vàng. Sao có thể chứ? Đột nhiên lại biến thành mỏ vàng được. Cao tổng. Cao tổng, việc ngài bảo tôi điều tra trước đó về sự bất thường ở mỏ Thúy Bình Sơn, nói mau. Chúng tôi đã huy động mọi nguồn lực, thậm chí liên hệ cả người nội bộ. Quả thực rất kỳ lạ. Tất cả dữ liệu dò rỉ ra trước đó đều cho thấy đó thực sự là mỏ nghèo, chủ yếu là quặng đồng phẩm cấp thấp, gần như không chứa bất kỳ dấu hiệu nguyên tố vàng. Ý cô là bọn họ thật sự chó ngáp phải ruồi. Vào phút chót vớ được mỏ vàng ẩn sao? Đây chính là điểm kỳ lạ nhất. Theo thông tin từ một số kênh không chính thức rò rỉ ra bên ngoài cho thấy, hàm lượng đồng vốn có dường như đã sụt giảm một cách khó hiểu, cứ như là bị hoán đổi thành mỏ vàng vậy. Hoán đổi? Chẳng lẽ trên đời này lại thật sự có phép thuật điểm thạch thành kim sao? Sao có thể chứ? Trong chuyện này chắc chắn còn uẩn khúc mà chúng ta chưa biết. Tiếp tục điều tra. Dân thư sếp. Mạch mỏ vàng. Ông nội Thẩm, chỗ này phải đặt một cái mái nhà vàng lấp lánh, giống như điện thần tài ở trên trời vậy. Được. Ông nội à, tìm cho cháu cái khối xếp hình màu vàng nhất nhé. Cha, hồi nhỏ con bảo cha chơi xếp hình cùng con. Cha toàn bảo bản kế hoạch kinh doanh quan trọng hơn mấy khối gỗ này nhiều. Sao mà giống nhau được? Dân Bảo nhà ta ấy à, là tiểu thần tiên. Cái chúng ta đang xây là tiên cung đấy. Đúng không Vân Bảo? Đương nhiên rồi ạ. Đợi tiên cung của bản tiên xây xong sẽ chia cho mỗi người một điện phụ để ở. Dân Bảo à, ăn nhiều tôm này một chút để cao lớn nhé. Dân Bảo thích ăn cái này nhất. Còn cả món trứng hấp này nữa, mềm mịn trơn tuột, ngon lắm đó. Ông nội Thẩm, ông thật tốt. Hào phóng hơn lão già ở Ngự Thiện Phòng trên Thiên Đình nhiều lắm luôn á. Lão ấy toàn cắt xén bánh hoa đào của bản tiên thôi. Thật sao? Hôm nay vui quá đi. Có bao nhiêu là đồ ăn ngon, lại còn được hai người chơi cùng bản tiên nữa. Dân Bảo vui là được rồi. Được, tôi biết rồi. Gửi tài liệu vào email cho tôi sẽ xử lý ngay. Công ty có chút việc gấp, tôi phải về giải quyết. Cô đi đi. Tôi sẽ đưa Dân Bảo đi dạo thêm một lát. Dân Bảo, con chơi thêm lúc nữa nhé. Dì Chi Ý về trước đây.
Vân Bảo này, chúng ta bây giờ trông có giống một gia đình không? Giống chứ. Ông nội Thẩm, dì Chi Ý, còn có chú và bản tiên nữa. Vậy trẻ con ở trong nhà thì có phải nên gọi là ba không? Không đời nào. Tại sao? Lâm Lãng, chú tỉnh táo lại chút đi. Bản tiên đường đường là tiểu tài thần trên thiên giới. Cho phép chú thờ phụng bản tiên đã là phúc phần của chú rồi. Lại còn muốn làm cha của bản tiên á. Được. Là tôi mạo phạm rồi. Được rồi, tiểu tài thần của tôi. Thế mới phải đạo chứ. Đi thôi. Đi cùng bản tiên xem thử tiên cung của bản tiên đã dựng xong chưa. Việc phát hiện mỏ vàng của Thẩm thị có phần quá kịch tính. Chúng tôi kêu gọi cơ quan giám sát vào cuộc xác minh tính chân thực của dữ liệu thăm dò, tránh để thị trường vốn bị thao túng bởi những câu chuyện thần thoại. Tôn trọng sự thật mới giữ vững được niềm tin. Cao Thiếu, đợt tấn công dư luận này mạnh thật đấy. Tôi xem lần này Thẩm thị tẩy trắng kiểu gì. Đúng thế. Tên lừa đảo Lâm Lãng này, còn cả Thẩm Chi Ý nữa, để xem bọn họ còn đắc ý được bao lâu. Đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Bên cậu thế nào rồi? Cao Thiếu yên tâm, tôi đã thông qua người trung gian tìm được mấy nhân viên kỹ thuật cốt cán của mỏ khoáng sản Thẩm thị rồi. Trong đó có 2 người tỏ ý có thể cân nhắc. Tốt lắm, 2 mũi giáp công. Tôi xem lần này Thẩm Chi Ý đối phó ra sao. Dì Chi Ý, Lâm Lãng, sao mọi người lại không vui thế? Có phải lại có kẻ xấu bắt nạt mọi người không? Không sao đâu Dân Bảo. Chỉ là chút sóng gió nhỏ thôi. Dì Chi Ý và Lâm Lãng của cháu có thể xử lý tốt mà. Lại là cái tên xấu xa Cao Minh đó hả? Hắn ta đáng ghét thật, còn đáng ghét hơn cả lũ chuột trộm đồ cúng trên thiên đình nữa. Đúng vậy, hắn rất đáng ghét. Nhưng Dân Bảo yên tâm, chúng ta sẽ nghĩ cách hạ gục hắn. Bản tiên sẽ thổi cho các người một luồng tiên khí, thổi bay hết mấy kẻ xấu xa, xui xẻo bay đi hết. May mắn mau mau đến. Thế nào, có thấy đỡ hơn chút nào chưa? Đỡ hơn nhiều rồi. Cảm ơn Dân Bảo. Tiên khí của Dân Bảo ấy à, là đỉnh nhất rồi. Minh thương dễ tránh, ám tiễn khó phòng. Lần này thủ đoạn của Cao Minh quá đê hèn, nhưng nhà họ Thẩm chúng ta luôn quang minh chính đại. Chi Ý, Lâm Lãng, 2 đứa cứ mạnh dạn mà làm. Ở nhà đã có cha và Dân Bảo làm hậu phương vững chắc cho 2 đứa. Các vị đều là công thần giường cột của Thẩm thị. Đây là nghị quyết mà Hội đồng Quản trị Tập đoàn vừa mới thông qua. Dựa trên thành công vang dội của dự án, trao tặng đội ngũ kỹ thuật nòng cốt giải thưởng cống hiến đặc biệt. Tiền thưởng sẽ được chuyển khoản ngay lập tức. Ngoài ra còn có cổ phần kỹ thuật để chia sẻ cùng các vị. Quan trọng hơn là Thẩm thị luôn sẵn lòng chia sẻ với mọi người những vinh quang và thành quả này, chứ không bao giờ coi các vị là những quân cờ có thể tùy ý mua bán. Xin mọi người hãy tin tưởng vào tương lai và thiện trí của Thẩm thị. Cảm ơn Thẩm tổng và Lâm tổng. Chúng tôi nhất định sẽ tiếp tục cống hiến hết mình cho Thẩm thị. Cơ quan chúng tôi được tập đoàn Thẩm thị ủy thác đối với khu mỏ Thúy Bình Sơn đã tiến hành khảo sát công chứng toàn diện. Kết quả cuối cùng xác nhận số liệu mà tập đoàn Thẩm thị công ba trước đây là hoàn toàn trung thực và hợp lệ, không hề có bất kỳ hành vi gian lận nào. Vàng thật không sợ lửa. Chúng tôi hoan nghênh mọi sự giám sát dựa trên sự thật, nhưng cũng kiên quyết phản đối mọi hành vi có dụng ý xấu nhằm bôi nhọ và vu khống tập đoàn Thẩm thị chúng tôi, bảo lưu quyền truy cứu trách nhiệm pháp lý đối với những kẻ tung tin đồn thất thiệt. Công ty chúng tôi với tư cách là doanh nghiệp đầu tàu của tỉnh. Lâm Lãng, Dì Chi Ý, 2 người nhìn kìa, lão Lưu tổng xấu xa đó. Sao thế? Chúng tôi dự kiến tháng sau sẽ chính thức lên sàn. Khí giận của ông ta đổi màu rồi, còn đang sủi bong bóng đen xì ngốc nghếch kìa. Ông ta sắp gặp đại hạn rồi. Đã điều tra ra rồi. Lão Lưu này,
để lấp khoản lỗ từ buổi đấu giá trước đó và đáp ứng yêu sách của Cao Minh, đã dốc toàn bộ vốn lưu động đổ hết vào một dự án hoàn toàn vô danh. Không phải ông ta đang khát tiền sao? Vậy thì chúng ta giúp ông ta một tay nữa đi. Anh yêu à, em có quen một vị Lý tiên sinh từ nước ngoài về, và ông ấy chuyên kinh doanh khoáng sản, tiềm lực tài chính cực kỳ hùng hậu. Ông ấy nghe nói anh đang nắm trong tay một dự án rất tốt, nên tỏ ra vô cùng hứng thú, sẵn sàng rót một khoản vốn lớn để đầu tư cùng giúp anh san sẻ rủi ro, cùng hưởng lợi nhuận. Thật sao? Vivi, em đúng là phúc tinh của anh. Nhanh lên, mau sắp xếp cho anh gặp ngài Lý đi. Vâng, được ạ. Khéo thế nhỉ? Thẩm tổng, Cố Vấn Lâm, còn cả vị thần tiên nhỏ của chúng ta nữa. Nghe nói cái mỏ vàng đó của mọi người khai thác cũng thuận lợi phết nhỉ. Chẳng bù cho lão Lưu nhà tôi. Vừa nãy ấy à, mới nhận được một đơn hàng siêu to khổng lồ đấy. Khoản kiếm được này á, chẳng ít hơn mấy người đi đào mỏ đâu. Làm ăn nhỏ thôi mà. Là do Di Di ấy mà, quen biết được ngài Lý đến từ hải ngoại. Tiềm lực hùng hậu lắm, cực kỳ coi trọng dự án của bên tôi. Sau này ấy à, còn nhiều cơ hội hợp tác lắm đấy. Ông bạn già ơi, theo tôi bao nhiêu năm nay, sao dạo này lại ủ rũ thế kia? Ông nội Thẩm, sao ông lại không vui thế ạ? Có phải mấy bé Hoa này bị ốm rồi không ạ? Đúng rồi, chậu hoa này của ông ấy mà. Dạo này cứ héo hon, chẳng có chút sức sống nào. Ông cũng đang dầu thúi ruột đây. Bé Hoa ngoan nào, mau khỏe lại đi nhé, để ông nội Thẩm vui lòng. Lạ thật, kỳ lạ thật đấy. Dân bảo, cháu vừa đến một cái là Hoa tươi tỉnh lại ngay. Dân bảo nhà ta ấy à, đúng là tiểu thần tiên mà, còn linh nghiệm hơn cả linh đan diệu dược. Chắc là nó thấy ông nội lo lắng quá, nên tự cố gắng khỏe lại đấy ạ. À đúng. Dân bảo của ông mang đến vận may, nên nó tự khỏi đấy. Đi nào, ông đưa cháu đi ăn bánh kem dâu tây mới về. Đi thôi. Cao tổng, dự án hợp tác với bên Tân Thành, đối phương yêu cầu chúng ta phải nhượng lợi thêm 3% nữa. Cao thiếu, cậu cứu tôi với, cứu tôi với. Làm ơn cứu tôi với, cứu tôi đi mà. Ông đến đây làm cái gì? Cái gã họ Lý, đó là đồ lừa đảo. Hắn cũng sạch tiền của tôi chạy mất rồi. Công ty của tôi sập rồi. Nhà cửa xe cộ cũng thế chấp hết rồi. Bây giờ chủ nợ ngày nào cũng vây kín nhà tôi cùng đường tuyệt lộ rồi. Thế thì ông đi mà nghĩ cách lật ngược tình thế đi chứ. Chạy đến chỗ tôi làm gì? Nể tình tôi vì cậu mà chạy đôn chạy đáo bấy lâu nay. Cậu giúp tôi một lần đi, cho tôi vay ít tiền xoay sở với. Không thì lần này tôi toi mất. Lưu tổng, làm ăn có lời có lỗ là chuyện bình thường mà. Ai bảo ông quyết sách sai lầm, dùng người không đúng chứ. Trách được ai bây giờ? Vay tiền à? Nhưng mà tiền của Cao mổ này chưa bao giờ có ý định lấp đầy cái động không đáy là ông đâu. Bảo vệ, đưa hắn xuống cho tôi. Từ nay về sau cấm tiệc hắn bén mảng đến cao ốc Cao thị dù chỉ nửa bước. À khoan đã, gọi tạp vụ vào đây cho tôi. Khử trùng cái thảm cho thật kỹ vào. Cao Minh, Vivi, Vivi, anh đợi em mãi. Xem này, anh mua hoa cho em đấy. Sao anh lại đến nữa rồi? Vivi, anh nhất định sẽ gây dựng lại cơ đồ mà. Cho anh thêm một cơ hội nữa đi, được không? Vậy thì đợi anh gây dựng lại cơ đồ xong rồi hẳn nói. Đừng có cản đường, tôi còn có hẹn.
Lâm Di Việt, đều tại cô. Cô khiến tôi tin vào tên họ Lâm đó, khiến tôi ra nông nổi này, khiến tôi rơi vào cái bẫy cô răng sẵn. Cái gì? Tôi vừa mới đóng tiền rồi mà, sao lại phải đóng viện phí nữa? Lưu tiên sinh, phí điều trị của mẹ ngài đã quá hạn rồi. Nếu trước trưa ngày mai mà ngài vẫn chưa đóng đủ tiền, chúng tôi buộc phải làm theo quy định bệnh viện ngừng liệu trình thuốc đích hiện tại và chuyển mẹ ngài sang phòng bệnh thường, chỉ duy trì sự sống cơ bản thôi. Lưu tiên sinh, phí điều trị của mẹ ngài đã quá hạn rồi. Nếu trước trưa ngày mai mà ngài vẫn chưa đóng đủ tiền, chúng tôi buộc phải làm theo quy định bệnh viện ngừng liệu trình thuốc đích hiện tại và chuyển mẹ ngài sang phòng bệnh thường, chỉ duy trì sự sống cơ bản thôi. Mẹ ơi, con vô dụng quá. Con thật sự vô dụng. Cao Minh, tôi đã làm trâu làm ngựa cho cậu bao nhiêu việc, lẻo đẻo theo cậu như một con chó. Giờ tôi xa cơ lỡ giận, cậu đá đít tôi không thương tiếc. Các người đối xử với tôi như thế, tôi cũng sẽ không để yên đâu. Còn cả Lâm Lãng, Thẩm Chi Ý nữa, cứ chống mắt lên mà xem. Cho tôi vào. Cao thiếu, tôi có tin mật cực kỳ quan trọng muốn báo cho cậu, liên quan đến Lâm Lãng và Thẩm Chi Ý. Cao thiếu, tôi biết thừa, bây giờ cậu đang rất muốn xử lý Lâm Lãng và Thẩm Chi Ý. Tôi có cách. Cô á, cô thì có cách gì hay ho chứ? Tôi biết rõ lai lịch của thằng Lâm Lãng. Hắn chính là cố vấn cốt lõi cho sản phẩm mới của Thẩm Chi Ý. Mọi thiết kế quan trọng hắn đều nhúng tay vào. Thế thì có cái quái gì là tin mật? Cao thiếu, cậu nghĩ kỹ mà xem. Lâm Lãng trước đây chỉ là một thằng khố rách áo ôm, cơm còn chẳng có mà ăn. Nó thì biết cái gì về thiết kế cao cấp chứ. Cho nên tôi nghi là do bọn họ liên thủ đánh cắp công nghệ của người khác. Chỉ cần chúng ta nắm được dữ liệu cốt lõi sản phẩm này của họ thì chắc chắn sẽ tìm ra sơ hở. Đến lúc đó công bố ngay tại buổi họp báo thì bọn họ coi như xong đời rồi. Nói tiếp đi. Tôi có quen vài người bạn ở phòng thị trường thẩm thị. Họ có thể giúp ngài nghe ngóng một chút, xem ra tay từ đâu là dễ nhất. Chỉ cần sau này Cao thiếu đừng quên nâng đỡ tôi một tay là được. Tốt nhất cô nên cầu nguyện tin tức của mình có chút giá trị đi. Chi Ý. Chi Ý à, mấy ngày nữa là sinh nhật con rồi. Cha biết. Những năm qua con luôn. Cha. Sinh nhật chẳng phải nên rất vui vẻ sao? Tại sao dì Chi Ý lại buồn thế ạ? Bản tiên nhất định phải để dì ấy đón một sinh nhật thật vui vẻ. Chi Ý, anh, Dân Bảo và cả Thẩm lão ra đã chuẩn bị cho em một món quà sinh nhật đặc biệt. Dân Bảo nói với anh, trước sinh nhật 7 tuổi của em, mẹ em đã muốn tặng em một chiếc hộp nhạc để làm quà bất ngờ. Tiếc là
Cảm ơn mọi người. Cảm ơn anh. Lâm Lãng, hào quang trên người chú sáng quá, lấp lánh ghê. Dựa vào hào quang của dì, Chi Ý trông đẹp đôi thật đấy. Mẹ ơi, mẹ có thấy không? Hiện tại đã có người rất dụng tâm, nỗ lực làm con vui vẻ. Lâm Lãng, mùi trên người ông chú ban nãy khó ngửi quá đi. Giống hệt mùi của mấy con chuột nhắt hay ăn dụng ấy. Mau đi theo gã nhân viên bảo trì ban nãy, điều tra rõ thân phận và đơn vị của hắn. Nhanh lên. Cái này là gì Chi Ý mua? Bánh mây tròn do, nhìn là biết ngon rồi. Bản tiên phải tìm một nơi phong thủy bảo địa để thưởng thức nó mới được. Nó nhìn trông còn đáng thương hơn cả lúc bản tiên bị đói bụng nữa. Thật tội nghiệp. Nhưng mà cái bánh su kem này, người đói rồi phải không? Vậy cái này cho ngươi ăn nhé. Kỳ lạ thật nha. Bánh tròn của bản tiên hình như mất đi một nửa rồi, nhưng ở chỗ này lại cảm thấy đông đầy hơn rất nhiều. Đó là bởi vì dân bảo nhà chúng ta đã nhường nó cho một sinh linh bé nhỏ đang cần nó hơn đấy. Và sự thỏa mãn trong lòng này là thứ mà trên thế giới này mọi sơn hào hải vị đều không sánh bằng. Nếu dân bảo thiện lương đáng yêu của chúng ta chịu nhân lúc này gọi chú một tiếng ba, thì trong lòng chú chắc chắn còn ngọt hơn ăn mật nữa. Mơ đẹp quá ha. Bản tiên chia cho chú một ngụm tiên khí, ban cho chú một phần tài vận, đã là ân huệ to lớn bằng trời rồi đấy. Còn muốn làm cha của bản tiên nữa à? Còn non và xanh lắm. Xem ra dân bảo của chúng ta thật sự đã lớn rồi. Xem ra dân bảo của chúng ta thật sự đã lớn rồi, đã học được cách sẻ chia và yêu thương. Xem ra giấc mộng làm cha của ai đó vẫn còn xa vời lắm. Đường xa vạn dặm, phải cố gắng nhiều. Xem ra người phàm như tôi vẫn phải tiếp tục nỗ lực thôi. Tôi biết rồi, chúng tôi qua ngay đây. Hai người lại sắp đi đánh trận à? Đúng vậy, chúng tôi phải đi đánh một trận mà đã chuẩn bị từ lâu, một trận chiến nắm chắc phần thắng. Nhưng mà trước đó phải đưa tiểu công thần của chúng ta về nhà đã. Trần Tổng, Giám đốc Lâm, quả nhiên như anh nói, đối phương đang thông qua cửa sau mà chúng ta cố tình để lại, để sao chép tài liệu thiết kế cốt lõi của dự án mới và dữ liệu thử nghiệm. Cứ để hắn sao chép, nhớ phải gói ghém món quà mà chúng ta đã dày công chuẩn bị cho thật đẹp vào nhé. Khẩu vị của Cao Minh trước giờ luôn rất lớn. Nếu chúng ta không tung ra mồi nhử đủ chất lượng, thì làm sao hắn chịu xuống tiền được? Và làm sao hắn có thể ngã cho đủ đau chứ? Cứ tiến hành theo kế hoạch. Nhìn cái vẻ đắc ý của cô ta kìa. Còn cả tên Lâm Lãng kia nữa, tưởng mặc long bào vào là thành thái tử chắc. Nếu không phải dựa hơi nhà họ Thẩm, thì giờ này hắn vẫn còn ở ngoài đường nhặt ve trai đấy. Lại còn dắt thêm một đứa trẻ không rõ lai lịch. Chẳng biết có gì hay ho mà khoe khoang. Lát nữa sẽ có lúc bọn họ phải khóc thôi. Đi nào, chào hỏi bạn cũ của chúng ta một tiếng. Thẩm tổng. Cố vấn Lâm, chúc mừng hai vị nhé. Làm rầm rộ thế này, xem ra hai vị đối với cái dòng sản phẩm linh tê rất tự tin nhỉ. Cao tổng đại giá Quan Lâm mới là khiến chúng tôi nở mày nở mặt. Không ngờ tập đoàn Cao Thị cũng có hứng thú với sản phẩm nhà thông minh của chúng tôi đến vậy. Hứng thú thì chắc chắn là không rồi. Tôi chỉ là nhớ lại buổi đấu giá lần trước. Thẩm tổng và Cố vấn Lâm đã bắt tay nhau, khiến tôi ấn tượng sâu sắc. Chỉ là không biết ra thế như nhà họ Thẩm còn chịu được mấy lần dung tiền như vậy nữa. Không cần Cao tổng ngài phải bận tâm. Tập đoàn Thẩm Thị chúng tôi làm việc từ trước đến nay đều dựa vào thực lực và tầm nhìn, chứ không phải những chiêu trò mờ ám. Ngược lại là Cao tổng dường như lại rất hứng thú với dự án của người khác. Cô Thẩm, nói thế thì không đúng rồi. Không thể nói như vậy được. Có đôi khi ấy mà, người ta chèo càng cao thì ngã càng đau đấy. Anh nói có đúng không, Lâm Lãng?
Anh phải cẩn thận chút đi, đừng để bị đánh về cái máng lợn cũ đấy. Chú Lâm Lãng, người bọn họ đang bốc hắc khí kìa, nhất là cái ông chú xấu xa kia. Hắc khí sắp nuốt chửng ông ta luôn rồi. Cảm ơn cô Liễu đã nhắc nhở, nhưng mà vàng thật thì không sợ lửa đâu. Lát nữa buổi ra mắt sản phẩm chính thức bắt đầu ấy, các người nhớ mở to mắt mà xem nhé. Khéo mồm khéo miệng lắm. Để tôi xem lát nữa các người còn cười nổi không. Mời quý vị hướng mắt lên màn. Hình tiếp theo đây là phần giới thiệu của tập đoàn Thẩm Thị chúng tôi về dòng sản phẩm Linh Tê. Tóm lại, dòng sản phẩm Linh Tê của chúng tôi không chỉ dẫn đầu ngành về thiết kế, mà thuật toán cốt lõi còn trải qua quá trình tôi luyện với hàng chục triệu dữ liệu, đảm bảo tính ổn định tuyệt đối và độ bảo mật cao nhất. Sắp đến lúc rồi, kịch hay chuẩn bị lên sàn thôi. Tôi đã không thể chờ đợi thêm được nữa để nhìn thấy cái bộ dạng thân bại danh liệt của bọn họ rồi. Lâm Lãng, cái màn hình lớn kia có mùi của thứ gì đó xấu xa lắm. Vạch trần sự thật về Linh Tê của Thẩm Thị. Cái gọi là đổi mới thực chất là ăn cắp mã nguồn cốt lõi, đạo nhái nghiêm trọng dự án mã nguồn mở của phòng thí nghiệm nước ngoài, đồng thời tồn tại lỗ hổng bảo mật lớn, sẽ dẫn đến việc dữ liệu người dùng bị rò rỉ trên diện rộng. Đạo nhái ư? Dò rỉ dữ liệu sao? Tin giật gân thật đấy. Sao Thẩm Thị lại để xảy ra chuyện này chứ? Chẳng phải chúng ta đã ký thỏa thuận bảo mật rồi sao? Để xem lần này các người trở mình kiểu gì. Tôi chống mắt lên, xem lần này các người thoát nạn thế nào. Cao Thiếu, thành công rồi. Bọn họ tiêu đời rồi. Dân bảo, trông cậy vào nhóc đấy. Nhất định phải khiến Thẩm Thị thân bại danh liệt. Tôi không quan tâm cậu dùng thủ đoạn gì. À đúng rồi, còn cả tên Lâm Lãng đó nữa. Tôi muốn hắn phải sống dở chết dở. Dám dùng mấy trò bẩn thỉu này để vu khống người khác. Hóa ra là vừa ăn cướp vừa la làng, đê tiện quá thể. Là đồ giả mạo đấy. Mọi người, đây đều là giả mạo cả thôi. Tôi sẽ cho hắn biết tay. Tắt đi. Người đâu? Tắt ngay đi. Tắt đi. Người đâu? Mau tắt nó đi. Cao tổng xem ra món quà bất ngờ anh chuẩn bị cho chúng tôi quả thực là vô cùng độc đáo đấy. Tuy nhiên hình như lại gậy ông đập lưng ông rồi. Hành vi vu khống ác ý này của tập đoàn Cao Thị đã có dấu hiệu vi phạm pháp luật và cạnh tranh không lành mạnh. Tập đoàn Thẩm Thị chúng tôi chắc chắn sẽ nhờ pháp luật can thiệp để truy cứu đến cùng. Sự thật cuối cùng cũng sẽ phơi bày ra ánh sáng. Thưa các vị phóng viên cùng các vị khách quý, bây giờ mọi người đều đã rõ tình hình rồi. Rốt cuộc là ai đang giở trò đồi bại, còn ai đang chân chính làm ra sản phẩm. Lâm Lãng, thế bản tiên có lợi hại không? Sao vậy? Tiểu tài thần của tôi, hôm nay em đã lập công lớn mà sao mặt mũi lại bí sĩ thế kia? Sư phụ từng dạy phải sống lương thiện với mọi người thì mới có phúc báo. Hắn ta đã làm nhiều chuyện xấu xa như vậy. Bản thân hắn không thấy cắn dứt sao? Bởi vì không phải ai cũng giống như Vân Bảo, có một trái tim thuần khiết và lương thiện đâu. Có những kẻ bị lòng đố kỵ và sự giận dữ làm mờ đôi mắt khiến họ không thấy được phúc báo. Cho nên trong đầu họ chỉ toan tính làm sao để phá hoại hạnh phúc của người khác, giống như bị hắc khí nuốt chửng vậy. Đúng rồi, vì vậy chúng ta càng phải nỗ lực hơn nữa để giữ vững ánh kim quang trên người mình, không để đám hắc khí đó làm giấy bẩn. Đồng thời, chúng ta phải mạnh mẽ hơn để bảo vệ chính mình và người khác, tránh bị hắc khí làm tổn thương.
对，所以我们要更努力地保持自己身上那些金光，而不被那些黑气所影响到。同时，我们要更有能力去保护自己和别人，不被那些黑气所伤害。本仙知道了，我要努力修炼，保护好大家。Phế vật. Một lũ phế vật. Có cái số liệu cỏn con cũng xử lý không sạch sẽ. Còn nữa, tên Lâm Lãng và Thẩm Chi Ý đó làm sao mà biết trước được chứ? Cao Thiếu, ngài nói xem, liệu có phải thực sự liên quan đến con nhóc tên Dân Bảo kia không? Lần nào bọn họ cũng gặp dữ hóa lành, cứ như là tiên chi ấy. Cái của nợ đó. Cô nói vậy? Đúng là trùng hợp quá mức. Lẽ nào là Lâm Lãng mượn vận may của con danh đó? Xem ra thủ đoạn thương trường bình thường không trị được bọn nó rồi. Đi. Đi mời đại sư cho tôi. Đại sư giỏi nhất, phải là người có bản lĩnh thật sự. Ông chủ, khí trường quanh người ngài bị một luồng tường thủy chi khí cực mạnh xung khắc. Luồng thủy khí này không tầm thường, bảo hộ cho đối thủ của ngài, nên mới khiến ngài làm gì cũng không thuận. Đại sư, ngài nói đúng quá. Có phải là con bé cạnh Lâm Lãng đó không? 89/10 là vậy. Kẻ này là một biến số, mang trên mình đại khí vận, là chỗ dựa lớn nhất của đối phương. Vậy phải làm sao? Cách thì tự nhiên là có. Tường thủy tuy mạnh, nhưng kỵ nhất là ô uế. Dùng khí hung sát, làm ô uế căn cơ tường thủy đó, mới có thể phá giải. Đại sư, ngài nói xem làm thế nào? Tiền chắc chắn không thành vấn đề. Tôi chỉ cần bọn chúng trả giá, đặc biệt là con quái vật nhỏ đó. Ông chủ Cao yên tâm, nhận tiền của người, trừ tai cho người, bần đạo tự nhiên sẽ tận lực. Chỉ là pháp khí 3 trận trí âm trí sát này, tìm kiếm hơi tốn công sức. Hơn nữa, tổn hại âm đức. Âm đức, Cao Minh tôi không quan tâm. Tôi chỉ cần bọn chúng trả giá. Đi làm ngay đi. Lâm Lãng, chú xem kìa, ai lại đặt nhiều đá với gương xấu xí ở đây thế? Siêu siêu dẹo dẹo, chẳng đẹp chút nào. Lại còn chặn hết linh khí ở đây nữa. Thất sát tỏa hồn trận đã thành. Chỉ đợi kẻ mang tường thủy đó bước vào, sát khí xâm nhập cơ thể, không quá 3 ngày ác sinh bệnh lạ. Chắc là công viên mới trang trí đó. Kệ nó đi. Đi thôi. Không được, bản tiên nhìn mà ngứa mắt quá. Thế này thuận mắt hơn nhiều rồi. Soi gương cũng chẳng thấy rõ mặt. Xám xịt à, chẳng vui tẹo nào. Đằng kia có điểm tâm kìa, trông ngon quá đi mất. Không được ăn. Ngọt ngọt, ngon thật đấy. Không thể nào. Trận pháp của ta lại bị nó phá giải dễ dàng như vậy. Rốt cuộc nó có lai lịch thế nào? Được rồi, chúng ta đi thôi. Ở đây giờ dễ chịu hơn nhiều rồi. Đồ không rõ nguồn gốc, không được ăn bậy đâu nhé. Nhóc không thấy khó chịu ở đâu chứ? Bản tiên khỏe ghê à? Đi thôi. Cao tổng, không phải bần đạo vô năng, mà là con bé đó tuyệt đối không phải đứa trẻ bình thường. Tôi mặc kệ nó là cái thá gì, là yêu ma quỷ quái hay tiên đồng hạ phàm. Nó ngáng đường tôi thì phải biến mất. Cao tổng, không thể thử lại cách này nữa đâu. Dẫn khí của đứa bé này quá mạnh, sự phản phệ mãnh liệt, vượt xa sức tưởng tượng. Tu vi của bần đạo đã tổn hao quá nữa rồi, e là lực bất tòng tâm. Vậy thì đổi cách khác. Đổi cách nào không bị phản phệ ấy, hoặc là phản phệ không lan đến người tôi. Có được không hả? Tôi không cần cái gì mà trận pháp nữa. Cái tôi cần là vĩnh viễn, triệt để khiến nó bốc hơi khỏi thế giới này. Tư Đồ, ông lăn lộn giang hồ bao năm nay, hạng người nào ông cũng quen biết. Nói cho tôi biết, ở đâu có thể tìm được kẻ chuyên làm chuyện dơ bẩn. Tự nhiên thấy lạnh sống lưng quá.
Sao thế? Có phải cửa sổ chưa đóng kín không? Chán cũng đâu có nóng đâu. Không sao rồi. Chắc là bản tiên cảm giác sai thôi. Lâm Lãng, ngày mai anh đưa Dân Bảo đi công viên chơi nữa nhé. Được thôi. Mai là cuối tuần, chú sẽ đưa cháu đi. Nhưng phải hứa với chú không được chạy lung tung đâu đấy. Chú Lâm Lãng, dì Chi Ý, hai người mau nhìn kìa. Con chim trên trời kia bay cao quá đi. Còn cao hơn tất cả những con chim mà bản tiên từng thấy nữa. Này bạn nhỏ ơi, chúng mình cùng thả diều đi. Vui lắm đó, mau lại đây nào. Anh xem kìa, con bé chơi vui chưa kìa. Cứ như chim non sổ lồng vậy. Để anh quay video lại cho con bé, lát nữa gửi cho ông xem. Anh nghe máy đi, ở đây có em trông chừng rồi. Xin lỗi cô, cho tôi hỏi đường đến trung tâm triển lãm đi lối nào. Điện thoại tôi bị lỗi định vị rồi. À, vị trí này hả? Anh cứ đi dọc theo đường này đi thẳng về phía trước. Đến đoạn kia rẽ phải là được. À vâng, cảm ơn nhé, không có chi. Dân Bảo, đừng nghịch nữa. Ra đây nào, Vân Bảo đâu? Dân Bảo đi đâu rồi? Dân Bảo. Chào anh. Cho hỏi ban nãy anh có thấy một bé gái mặc váy trắng không? Vừa nãy còn ở đây mà. Báo cảnh sát đi. Sao rồi? Cảnh sát nói thế nào? Đã trích xuất toàn bộ camera ở công viên. Hình ảnh cuối cùng của Dân Bảo là đang thả diều trên bãi cỏ. Sau đó thì biến mất khỏi khung hình. Nhưng camera bên đường có ghi lại được một chiếc xe tải màu xám rất khả nghi. Biển số xe đã bị che lại. Theo nhận định ban đầu của cảnh sát thì rất có khả năng là một vụ bắt cóc có toan tính trước. Thẩm Tự Sơn tôi cả đời này chưa từng gây thù chuốc oán sâu nặng với ai. Sao lại ra tay với một đứa trẻ chứ? Vân Bảo con bé còn nhỏ như vậy. Đều tại cháu. Lúc đó tôi không nên nghe cú điện thoại kia. Không nên để con bé rời khỏi tầm mắt của mình. Không trách anh đâu. Là tại em. Là do em lơ là. Nói, Thẩm lão, ông là người hiểu chuyện. Cục cưng nhỏ của nhà các người hiện giờ vẫn an toàn. Muốn nó bình an trở về thì chuẩn bị 100 triệu tệ tiền mặt và hợp đồng chuyển nhượng 10% cổ phần tập đoàn Thẩm Thị. Tôi muốn nghe giọng con bé trước. Giờ không phải lúc để ông ra điều kiện. 12 giờ trưa mai, đợi thông báo của bọn tôi về cách thức và địa điểm giao dịch. Liệu hồn, nếu dám giở trò, dù chỉ là để cảnh sát bám theo, thì cứ chuẩn bị cầu siêu cho nó đi. Tiền nong chuẩn bị cho đủ, không thiếu một xu. Người đâu? Huy động tất cả các mối quan hệ. Dù có phải xới tung cả cái thành phố này lên cũng phải tìm cho ra người của họ Thẩm ta. Kẻ nào dám động vào thì phải trả giá đắt. Đại ca, cậu câm miệng cho tôi. Còn không mau đi mua cho vị tiểu tổ tông này món kẹo bông gòn mà nó thích nhất. Với lại xem có đồ ăn vặt gì ngon thì mua hết về đây cho tôi. Đúng rồi, ngươi làm người hầu cũng được diệt phết đấy. Ai là người hầu hả? Ta là kẻ bắt cóc đấy. Kẻ bắt cóc. Dân. Miễn là tiểu tổ tông ngài thấy thoải mái là được ạ. Tuy bọn ngươi trông hơi xấu trai, đầu óc có hơi khờ một tí, nhưng mà cũng biết nghe lời lắm đó. Đợi bản tiên chơi chán rồi, sẽ bảo Lâm Lãng thưởng cho các ngươi chút đồ tốt. Thẩm Chi Ý, Lâm Lãng, giờ chắc các người đang lo sốt gió lên như kiến bò trên chảo nóng ấy nhỉ? Đấu với tôi à? Kết cục là thế này đây.
Cha, đừng sợ. Còn cả cái con quái vật tí hon Dân Bảo kia nữa, giờ chắc đang ở trong kho, sợ đến mức khóc thét lên rồi chứ gì. Đây là cái giá phải trả khi dám chống lại tôi. Đợi lấy được tiền rồi, cũng không thể để lại nhân chứng sống, tránh đêm dài lắm mộng. Hoàn hảo, chỉ cần qua đêm nay nhà họ Thẩm chắc chắn sẽ nguyên khí đại thương, không thể gượng dậy nổi. Còn Cao Minh tôi sẽ giẫm đạp lên nỗi đau của các người, lấy lại tất cả những gì thuộc về tôi. Sao rồi? Hai người các cậu. Hóa ra là chú xấu xa nhà ngươi giở trò sai khiến hai tên này bắt cóc bản tiên đến đây hả? Cao Minh. Đồ vô lương tâm. Ông hại bọn tôi rồi. Đây đâu phải là đứa trẻ bình thường. Đại ca nói đúng đấy. Vụ này bọn tôi không làm nữa đâu. Tiền bọn tôi cũng không cần nữa. Ông phải bồi thường tổn thất tinh thần cho bọn tôi. Bồi thường đi. Buông tay ra. Hai cái đồ phế vật này. Buông tôi ra. Buông ra. Phế vật. Thả tôi ra. Đồ xấu xa nhà ngươi. Dân Bảo. Lâm Lãng. Gì chí ý? Ông nội Thẩm, sao mọi người đến muộn thế ạ? Hai người này chân tay lóng ngóng lắm, chẳng vui chút nào cả. Dân Bảo, con không sao là tốt rồi, làm gì sợ quá. Đồng chí công an, là hắn, chính là hắn sai khiến bọn tôi làm đấy ạ. Đúng, là hắn ép buộc bọn tôi. Bây giờ bọn tôi xin tố giác, lấy công chuộc tội. Đồng chí công an ơi, là nó. Con tiểu yêu đó, nó biết phép thuật đấy. Bắt nó đi chứ. Tôi là công dân tốt mà. Này, đồng chí công an. Hai cái tên phản bội này, lũ phản bội. Lâm Lãng, trên người ông chú xấu xa kia, luồng hắc khí càng lúc càng đậm đặc rồi. Sắp bị chính lòng tham của bản thân nuốt chửng rồi. Kẻ làm điều ác ấy mà chung quy cũng sẽ gieo gió gặt bão thôi. Còn Dân Bảo nhà chúng ta, bình an là tốt rồi. Dân Bảo à, vẻ đẹp quá đi. Nhất là Lâm Lãng nè, vẻ rất có thần thái. Đương nhiên rồi ạ. Hào quang trên người chú Lâm Lãng giờ sáng lắm đó. Lấp lánh như những vì sao vậy. Bản tiên đương nhiên phải vẽ lại rồi. Đó là vì nhà mình giờ có Dân Bảo, có gì chi ý, có ông nội Thẩm. Cái gia đình này của chúng ta mới có được bảo vật sáng nhất. Dân Bảo. Sư phụ, mọi người sao thế ạ? Không sao đâu. Di sư chỉ tạm ngưng dòng thời gian ở chốn này lại thôi. Dân Bảo, xuống trần đã lâu, con đã hiểu thế nào là nhân quả chưa? Sư phụ, Dân Bảo hiểu rồi ạ. Nhân quả không đơn thuần là thưởng thiện phạt ác. Lòng người cũng chẳng phải chỉ có trắng và đen. Thiện. Xem ra chuyến đi lần này con đã lĩnh ngộ được chân lý của tài thần, dẫn dắt tâm hướng thiện, chứ không phải tùy tiện can thiệp khiến nghiệp chướng gia tăng. Con phò tá người có khí vận lớn, đi theo chính đạo, công đức bản thân cũng đã viên mãn. Giờ đây thần lực của con đã vững vàng, tâm cảnh thông tuệ, đúng là dáng vẻ mà di sư mong đợi. Sư phụ, người muốn đưa Vân Bảo về thiên đình sao ạ? Cẩn thận nào. Tiên khí của Dân Bảo là tuyệt nhất trần đời. Được. Ông nội tìm cho con cái khối xếp hình màu vàng nhất nhé. Nhưng Dân Bảo không nỡ xa chú Lâm Lãng. Vì chi ý, ông nội Thẩm,
Sư phụ, cho Dân Bảo ở lại đi mà. Nơi này chính là nhà của Dân Bảo. Thôi được rồi, nếu trần duyên của con chưa dứt, lại luyến tiếc hơi ấm trốn này, thì di sư cho phép con ở lại. Thật ạ? Một ngày trên trời bằng một năm dưới đất. Con hãy ở lại trốn hồng trần này, bầu bạn cùng họ đi hết kiếp người ngắn ngủi này đi. Dân Bảo, sao lại khóc nhè rồi? Trong người khó chịu ở đâu hả? Lúc nãy vẫn đang vui vẻ mà. Ba. Sư phụ dặn là tài thần không chỉ ban phát tiền tài, mà còn gieo mầm hy vọng và thiện lương. Vàng bạc rồi sẽ có lúc cạn, nhưng tình yêu thương và lòng tốt cùng hạnh phúc được tạo ra từ chính đôi tay mình mới là thứ vĩnh hằng, là gia tài rực rỡ nhất nhân gian.